Ngoại hình Phùng Thiệu Phong đã trở lại thời thanh xuân sau khi ly hôn. Tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi, cư dân mạng, khác biệt quá xa. Sau khi ly hôn, ngoại hình của Phùng Thiệu Phong đã trở lại vẻ đẹp trai của 20 năm trước, và những bức ảnh thanh lịch đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Triệu Lệ Dĩnh xấu hổ khi nói về các tìm kiếm nóng và tranh chấp tài nguyên, cư dân mạng nói đùa, sự so sánh này quá kịch tính. Ngoại hình của Phùng Thiệu Phong đã trở lại thời thanh xuân sau khi ly hôn. Tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi, cư dân mạng, khoảng cách quá rõ ràng. Triệu Lệ Dĩnh sợ rằng cô ấy sẽ cắn răng thành từng mảnh. Từ khi cô ấy ly hôn với Phùng Thiệu Phong, Internet đã tràn ngập lời khen ngợi về sự tỉnh táo và người phụ nữ mạnh mẽ độc lập của cô ấy. Nhìn lại Phùng Thiệu Phong mỗi ngày. Vào thời điểm đó, người hâm mộ giống như năm mới, và họ muốn hét lên bằng loa, "Kìa chị ơi, chạy đi. Người đàn ông này thật kinh tởm." Ai có thể nghĩ rằng tình hình sẽ thay đổi? Giống như người đàn ông này đã được khai sáng sau khi ly hôn. Phùng Thiệu Phong giờ trông như đã ăn phải chất bảo quản. Anh ấy đã tham dự một sự kiện cách đây 2 ngày và trông lại đẹp trai như 20 năm trước. Trong những bức ảnh thô bị rò rỉ trên mạng, cô ấy đứng đó trong bộ đồ cao cấp. Và sự thanh lịch của cô ấy sắp tràn ra khỏi màn hình. Cư dân mạng đều tức giận, sao cô ấy trông giống một người 44 tuổi vậy? Tôi sẽ tin cô ấy nếu cô ấy nói rằng cô ấy ở độ tuổi đầu 30. Hóa ra một người đàn ông vẫn cần phải trải qua một số điều mới trở nên thú vị. Mặt khác, phía Triệu Lệ Dĩnh có gần đây bạn và Đại Huân thế nào? Thật thú vị khi nhấp vào. Đó chỉ là một nhận xét hời hợt trong chương trình, nhưng nó đã được đẩy lên đầu tìm kiếm nóng. Cư dân mạng không ngu ngốc. Tìm kiếm nóng này không phải là quá rõ ràng để mua sao? Tài nguyên của tôi bây giờ tệ đến vậy sao? Tôi có phải dựa vào kiểu trò chuyện ngượng ngùng này để lên tìm kiếm nóng không? Thậm chí có người còn nhắc lại chuyện cũ, anh không phải đã nói sau khi ly hôn sẽ tập trung vào sự nghiệp sao? Sao bây giờ lại làm những chuyện vô bổ này? Phùng Thiệu Phong tiếp tục tiến lên trên con đường chuyển đổi. Từ giấc mơ tan vỡ vươn lên thành ngôi sao trong ngành công nghiệp điện ảnh đến sự trỗi dậy của danh tiếng trong lĩnh vực phim truyền hình nghiêm túc. Phùng Thiệu Phong đã hoàn thành một sự thay đổi tuyệt đẹp với kỹ năng diễn xuất vững chắc của mình. Bây giờ anh ấy định hình lại hình ảnh màn ảnh của mình bằng 20 năm tích lũy, sự thay đổi không bao giờ kết thúc này đang chứng minh bằng hành động của anh ấy. Một diễn viên thực thụ luôn trên con đường đột phá chính mình. Trong ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt. Nếu nghệ sĩ muốn có chỗ đứng lâu dài thì sự chuyển mình là vấn đề quan trọng mà nhiều người phải đối mặt. Phùng Thiệu Phong là đại diện tiêu biểu cho sự khám phá liên tục và chuyển đổi tích cực. Sự thay đổi của Phùng Thiệu Phong có thể bắt nguồn từ nỗ lực bước chân vào ngành điện ảnh của anh. Vào thời điểm đó, ông mong muốn đạt được sự thăng tiến thông qua sự phát triển trong ngành công nghiệp điện ảnh và nâng cao vị thế cũng như ảnh hưởng của mình trong ngành giải trí. Điều đáng nói là trong quá trình tìm kiếm bước đột phá này, anh và vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh đã gặp nhau vì một vở kịch. Hai người đã chuyển từ hợp tác sang yêu nhau và cuối cùng nắm tay nhau bước vào lễ đường. Câu chuyện hay trong ngành giải trí. Tuy nhiên, sự cạnh tranh trong ngành công nghiệp điện ảnh cực kỳ tàn khốc. Mặc dù Phùng Thiệu Phong tràn đầy kỳ vọng và nhiệt huyết, nhưng anh vẫn chưa bao giờ có thể có được một kịch bản chất lượng cao phù hợp với mình và có đủ sức nặng. Nếu không có những việc làm tốt hỗ trợ, ước mơ trở thành ngôi sao của anh sẽ tạm thời thất bại. Tuy nhiên, trải nghiệm này đã giúp anh tích lũy được nhiều kinh nghiệm quý báu và cũng khiến anh suy nghĩ theo hướng mới về sự nghiệp diễn xuất của mình. Đối mặt với tình trạng tắc nghẽn phát triển trong ngành công nghiệp điện ảnh, Phùng Thiệu Phong không đứng yên mà nhanh chóng điều chỉnh hướng đi. Chuyển sự chú ý sang những bộ phim nghiêm túc như đề tài hiện thực. Hóa ra quyết định này rất sáng suốt. Nhờ vào khả năng diễn xuất vững chắc của mình, anh đã giành được nhiều dự án phim. Trong những tác phẩm này,
Ông dành trọn tâm huyết cho việc xây dựng nhân vật, truyền tải đến khán giả những nhân vật sống động bằng diễn xuất tinh tế và lôi cuốn. Với việc phát sóng những tác phẩm này, danh tiếng của Phùng Thiệu Phong dần được phục hồi. Khán giả đã chứng kiến diễn xuất xuất sắc của anh trong nhiều dạng vai khác nhau và đánh giá cao khả năng diễn xuất của anh. Ông đã thành công trong việc tạo dựng chỗ đứng trong lĩnh vực kịch nghiêm túc. Nhưng sự thay đổi của Phùng Thiệu Phong không dừng lại ở đó. Gần đây, có tin anh đã tiếp quản một dự án thám tử trang phục do Tencent sản xuất. Được biết, bộ phim này không chỉ có ekip hậu trường hùng hậu mà còn có dàn diễn viên chính bắt mắt. Hiện tại, bộ phim đã bắt đầu quay một cách khá kín tiếng. Chủ đề thám tử thời cổ đại luôn được khán giả ưa chuộng. Cốt truyện hồi hộp, không khí lịch sử và văn hóa độc đáo đều vô cùng hấp dẫn. Sự dấn thân vào lĩnh vực này của Phùng Thiệu Phong chắc chắn là một nỗ lực mới trên con đường thay đổi sự nghiệp diễn xuất của anh. Tôi tin rằng với kinh nghiệm diễn xuất phong phú tích lũy qua nhiều năm và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời không ngừng được trau dồi, anh ấy sẽ có thể mang đến cho khán giả những màn trình diễn tuyệt vời và tạo nên những nhân vật ấn tượng trong bộ phim trinh thám cổ trang. Từ ngành điện ảnh đến ngành phim truyền hình, rồi đến chủ đề thám tử cổ trang ngày nay, Phùng Thiệu Phong vẫn luôn giữ vững tình yêu và sự kiên trì với sự nghiệp diễn xuất của mình, và tiếp tục tiến lên trên con đường biến đổi. Chúng ta mong chờ anh ấy tỏa sáng trong những tác phẩm mới, đồng thời hy vọng anh ấy sẽ mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa cho khán giả và viết nên huyền thoại diễn xuất của riêng mình. So sánh hai người này bây giờ quá mức kịch tính. Bộ phim mới The Romance of the Dragon, anh ấy rất đẹp trai trong những bức ảnh của Reuters. Các nữ diễn viên hợp tác với anh ấy đã khen ngợi anh ấy trong các cuộc phỏng vấn. Anh Phùng bây giờ rất chu đáo, ngày nào cũng đưa chúng tôi đến phòng tập thể dục. Ngược lại, hành động gần đây của đoàn làm phim Triệu Lệ Dĩnh đầu tiên bị vạch trần là mua nước để kiểm soát bình luận, sau đó phát hiện ra rằng bộ phim mới gặp khó khăn trong việc thu hút đầu tư. Một người trong cuộc đã tiết lộ, cô ấy rất kén chọn vai diễn hiện tại, nhưng cô ấy không đủ khả năng chi trả cho các tác phẩm lớn, vì vậy tình hình của cô ấy khá là xấu hổ. Điều đáng kinh ngạc nhất là những bình luận ác ý từ cư dân mạng. Cô ấy đã giẫm đạp lên chồng cũ như vậy, giờ anh ta lại phản công và tát vào mặt cô ấy. Vậy nên người ta mới nói rằng mọi người nên chừa một lối thoát. Bây giờ có vẻ như Phùng Thiệu Phong đang hối hận vì đã ly hôn đúng không? Tuy nhiên, tiếng bảo vệ thần tượng của mình, phim Phượng Hoàng Du Ký của anh Bảo của chúng ta sắp lên sóng rồi, đến lúc đó chúng ta sẽ thấy sự thật. Nhưng khán giả lại không tin. Thôi nào, số liệu của Phong Phong bán hạ năm ngoái đã thất bại rồi. Nếu lần này không thành công, anh ấy sẽ thực sự trở thành ngôi sao của chương trình tạp kỹ. Còn về Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Vào sáng sớm ngày 22 tháng 4, Triệu Lệ Dĩnh đã gây sốc cho hot search bằng một video ngắn vô lý dài 30 giây. Trong ảnh, cô ấy quấn mình trong chiếc áo len rộng và bắt chước người đập chuột chuỗi, đảo mắt và bước đi trước ống kính. Nghệ thuật trình diễn này đã gây ra một lễ hội trên toàn bộ mạng lưới, nhưng khiến mọi người trong vòng tròn cùng nhau rơi vào trạng thái suy ngẫm, khi các ngôi sao lưu lượng truy cập vẫn đang nghiên cứu mật khẩu tìm kiếm nóng. Thì những người phát trực tiếp hàng đầu thực sự đã nhảy ra. Cô gái bị chế giễu vì không thể nói cách đây 10 năm giờ đây sử dụng nghệ thuật trừu tượng để hoàn thành cuộc tấn công giảm chiều không gian vào ngành công nghiệp. Việc đảo mắt này có vẻ vô nghĩa, nhưng thực ra đó là lời tuyên chiến của cô ấy chống lại sự thịnh vượng giả tạo. Giống như cô ấy đã thực hành ngôn ngữ ký hiệu trong nhiệt độ âm 10 độ trên trường quay City Builder và dậm chân trong giá lạnh. Và cô ấy đã chống lại vụ bê bối 3 lần tại buổi họp báo của Risung Phao, xé toạc lớp ngụy trang của ngành công nghiệp theo cách trực tiếp nhất. Tháo dỡ 3 lần các quy tắc sinh tồn. Cách đầu tiên là đến tính cách giả tạo. Khi bạn bè cô bận rộn thiết lập nhãn hiệu bậc thầy học thuật, cô thẳng thắn thừa nhận rằng cô đã đọc sai từ. Nếu bạn không có học thức, hãy đọc nhiều hơn. Đối mặt với lời mời của các chương trình tạp kỹ, cô thẳng thắn nói rằng cô không thể chịu đựng được khi rời xa con cái. Cô đã rèn luyện những đường cơ mà ngay cả các huấn luyện viên thể hình cũng phải ngưỡng mộ.
Cảm giác thực tế này đã hình thành nên sự cạnh tranh khác biệt, cho phép khán giả nhìn thấy máu thịt tươi mới của các diễn viên. Lần cắt thứ hai cắt đứt sự bắt cóc về mặt cảm xúc. Cô có thể tránh xa tranh cãi về tiền lương còn nợ của đoàn làm phim. Nhưng cô đã chủ động liên hệ với luật sư để giúp các diễn viên quần chúng bảo vệ quyền của họ, khi cô bị tấn công bởi những đánh giá tiêu cực. Cô đã không tự bảo vệ mình mà thay vào đó thành lập một quỹ dành cho trẻ em khiếm thính trị giá 50 triệu đô la, khi cô bị chất vấn về chương trình từ thiện của mình. Cô đã ngay lập tức thông báo về dòng tiền quyên góp blockchain. Sử dụng hành động thay vì giải thích, biến chiến trường dư luận thành một màn phô trương sức mạnh. Con dao thứ ba cắt đứt ảo tưởng về giao thông. Khi những người khác đang cạnh tranh sắc đèn 18 giờ liên tục để cố gắng tìm ra nhiều tính cách trong đoàn làm phim A Interworld, khi các tài khoản tiếp thị thổi phồng chủ đề về cảnh hôn, cô đã bình tĩnh phá vỡ sân khấu. Nói rằng không có cảnh thân mật nào trong cả hai bộ phim, cô biến mất trong thời gian quảng bá lồng tiếng cho bộ phim tài liệu, nhưng đã lập kỷ lục hơn 10.000 lượt xem trên 4 nền tảng. Hoạt động phi truyền thống này xác nhận giải pháp mới cho nền kinh tế chú ý, sự khan hiếm là hào nước của lưu lượng truy cập hàng đầu. Phá vỡ và thiết lập các quy tắc của ngành. Triết lý sinh tồn của Triệu Lệ Dĩnh đã xé toạc 3 chiếc lá sung của ngành giải trí. Đầu tiên, nó tấn công sự tôn thờ dữ liệu và chứng minh rằng giá trị của danh sách tìm kiếm nóng không thể cạnh tranh với số lượng khung hình biểu diễn trên màn hình. Thứ hai, nó làm tan rã nền văn hóa khốn khổ và thay thế quan hệ công chúng đầy nước mắt bằng sự sinh tồn cứng rắn của Hà Hưng Phúc trong hạnh phúc. Nó tái cấu trúc về hệ thống tọa độ giá trị. Khi ôm một đứa trẻ khiếm thính trong trận bão tuyết ở Tây Tạng, cô ấy nói nghe thấy tiếng hoa nở. Điều này thấm thía hơn nhiều so với những lời hoa mỹ trong thông cáo báo chí. Sự tỉnh táo này bắt nguồn từ sự hiểu biết thấu đáo về bản chất của ngành. Từ một cô gái nông thôn trở thành một nữ hoàng hàng đầu, cô ấy luôn duy trì một tư duy cố định, cuộc sống giống như một cú đánh xa. Và điều quan trọng không phải là một khoảnh khắc nổi bật nhất định, mà là sản lượng liên tục của mật độ hiệu suất. Giống như Sen Miên Lan, người mà cô ấy thể hiện trong Knowing or Not. Phải mất 10 năm để hoàn thành quá trình tiến hóa từ sống thành sống rõ ràng. Trong trò chơi sinh tồn trong ngành giải trí này, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh chiến lược thanh lọc của những người chơi cấp cao, biến khủng hoảng trong mắt người khác thành cơ hội để thăng tiến sự nghiệp. Khi những người đồng cấp vẫn đang nghiên cứu cách lên top tìm kiếm, thì những streamer hàng đầu thực sự đã tạo ra những quy tắc mới của trò chơi.